Hello Trà Vinh xin chào các bạn. Hôm nay thì mình sẽ làm một món bánh vòng rán nha. Ngon, mềm, xốp, rất là đơn giản luôn. Thì làm kiểu này vậy nè, các bạn ăn còn ngon hơn mình làm bánh mì nữa, mà không có cần lò nướng. Dễ, nhanh, gọn, lẹ mà ăn cực kỳ ngon luôn. Qua ngày hôm sau mình ăn cũng vẫn ngon luôn á. Bây giờ thì mời các bạn mình cùng vào bếp để thực hiện món bánh rán vòng ngon cho cả nhà thưởng thức nha. Phần bột mình dùng ở đây là 250g bột mì đa dụng ha. Thì các bạn dùng cái loại nào cũng được. Ở đây thì mình dùng loại này nè. Đa dụng thì tính 9.5 cho đến 11 protein là được. Tiếp theo thì mình có 1 muỗng cà phê men khô, một chút xíu muối. Bên đây thì mình có 2 đến 3 muỗng canh đường nha, 2 muỗng canh dầu ăn, 150ml sữa tươi. Rồi các bạn sẽ cho đường vô nè. Nếu thích ngọt nhiều thì mình dùng 3 muỗng. Rồi cho muối vô luôn. Tiếp theo là men khô. Một muỗng này là khoảng 3g. Các bạn cho vô hết luôn ha. Rồi cái mình cho sữa tươi vô. Sữa tươi này mình dùng cái loại không đường. Mình cho dầu ăn vô thì bột của mình nó bóng mướt hơn. Trộn đều lên. Thì trộn cho đường nó tan bớt xong các bạn lấy bột mình cho vô nha. Cho bột vô thì mình cứ cho vô hết một lần đi, thì cái mình trộn từ từ lên nè. Men này thì nếu mà muốn thử men còn hoạt động hay không thì các bạn cho vào trong cái sữa tươi, rồi cái thêm đường, rồi cho men vô, đậy kín lại, mình để khoảng 10 phút. Khi mà nó nổi hết lên trên mặt thì men nó còn hoạt động. Còn men này thì là men mới, cho nên mình cho trực tiếp vào trong bột để trộn luôn. Khi trộn đều xong hết, các bạn sẽ gập bột lại nha. Mình làm động tác này giúp cho cái bề mặt nó láng bóng hơn, và phần bột của mình nó cũng nhanh nở hơn nữa đó. Làm xong hết rồi thì các bạn cuộn đều nó lại, cho cái bề mặt nó lên trên. Rồi mình quét sơn lớp dầu ăn lên trên bột ha, để cái khối bột của mình nó không có bị dính. Rồi bây giờ mình sẽ ủ bột. Thì nếu mà trời nắng các bạn ủ 1 tiếng đồng hồ là nó được. Còn nếu trời mát thì mình ủ 2 tiếng nha, tùy theo thời tiết. Bột này thì mình ủ 1 tiếng đồng hồ Khi mà các bạn thấy cái khối bột của mình nó nở lên gấp đôi, và lúc này cái bề mặt nó láng bóng, và cái bột của mình nó kéo ra nó giãn vậy nè, là bột nó được nha. Còn nếu mà kéo ra nó đứt khúc là nó chưa có ủ tới. Và bây giờ mình sẽ nhồi sơ lại. Mình gập bột từ bên ngoài vào trong, để giúp cho một chút nữa mình chia bột cái khối bột của mình nó sẽ láng bóng. Từng cái viên bột nó cũng láng hơn. Sẽ chia ra ha, tùy theo các bạn thích cái bánh lớn hay nhỏ mà mình chia. Ở đây thì mình sẽ chia thành 8 cái bánh đi. Chia đều thì ra cái bánh vòng của mình nó đều hơn. Rồi chia xong hết rồi, các bạn sẽ lấy cái viên bột vậy nè, cái mình kéo giãn nó ra, túm lận ở bên ngoài vào trong. Làm vậy thì cái bề mặt nó láng nè, một chút xíu nữa mình tạo cái vòng nó cũng đẹp hơn nữa. Làm bánh này hay cũng giống như làm bánh tiêu, và cũng giống như làm bánh bao. Mình cũng ủ cho nó nở xong rồi mình tạo hình, vo cho nó tròn lại, để quăng bên ha. Giờ mình làm tiếp, làm lần lượt cho đến hết phần bột. Mình cũng làm giống vậy nè, để cho cái bề mặt nó láng bóng Xong hết rồi thì mình sẽ ủ tiếp nha. Ủ lần 2 sau khoảng nửa tiếng đến 1 tiếng đồng hồ, cho nó nở lên gấp đôi trở lại là mới được. Sau khi khối bột của mình nó đã nở gấp đôi, bây giờ các bạn thấy cái cục bột nó mềm mịn lắm. Mình sẽ làm một cái lỗ ở giữa, cái xoay cái miếng bột vậy nè, để cho nó ra cái bánh vòng đó. Lúc này bột nó nở, cho nên là các bạn làm dễ lắm. Thoa chút xíu dầu ăn vào tay thì nó không có bị dính đâu. Mình cũng làm tiếp theo ha. Cái hình dạng thì tùy thích Làm hình bánh vòng thì mình làm cái hình vòng tròn. Còn nếu các bạn không thích bánh vòng thì có thể cán mỏng, rồi cái mình đem đi mình chiên cũng được. Hoặc là các bạn có thể kéo dài ra, rồi cái mình xếp lại hai cái cục bột xếp đôi lại, nó ra cái hình bính cũng đẹp nữa.
Cho dầu vào trong chảo nha. Bắt bếp các bạn để ở lửa trung bình cho dầu nó sôi lên. Rồi mình sẽ lấy từng cái bánh nè, mình thả vô trong dầu để chiên. Các bạn chiên ở mức lửa vừa thôi nha, cho bột nó nở từ từ, cái bánh nó vàng đều thì nó không có bị khét. Còn ở chiên lửa áp quá bên trong nó chưa kịp chín. Chiên từ từ ha, để cho nó có cái không gian rộng á. Rồi bây giờ mình sẽ trở về nó nè, ở bên dưới nó vàng rồi. Cái này á, thì cho dầu nhiều á, thì nó ngập á, thì nó nổi lên trên mặt, còn dầu ít á, thì mình trở bề. Khi bánh nó vàng đều rồi nè, xung quanh nó vàng đều hai mặt, vậy là bánh nó đã chín rồi. Nó sẽ nở hơn gấp rưỡi so với lúc ban đầu á. Nhìn cái bánh cũng hấp dẫn quá ha. Vớt lên cho nó ráo. Mình để qua bên cho nó thiệt là ráo dầu luôn. Thì cái bánh đó các bạn đang chiên vậy nè, mình lấy ra nó không có bị hút dầu đâu. Rồi chiên tiếp tục cái bánh còn lại ha. Vẫn để ở mức lửa trung bình. Mình chiên từ từ vậy nè, cái trở bề cho nó vàng đều hai mặt. Bánh chiên xong thì các bạn có thể ăn không vậy. Ở đây thì mình phủ thêm đường trắng ở bên ngoài nữa ha, cho nó đậm đà. Có thêm đường ăn nó cũng ngon. Hồi nãy mình dùng có 3 muỗng canh đường thôi, cho nên là phần bột cũng không có ngọt lắm đâu. Thêm đường chút xíu. Các bạn giống như là mình ăn cái bánh vòng rắc đường vậy đó. Ngoài đường các bạn cũng có thể phủ sô-cô-la. Rồi xong hết rồi nè. Những cái bánh vòng rán đường ngon, dễ mà nhanh lẹ nữa. Mình chỉ cần có bột, đường, sữa kết hợp thôi đã có cái bánh ngon rồi. Còn nếu mà thích cho nó béo hơn, có thể cho vào trong bột một cái trứng gà. Còn ở đây mình làm không có dùng trứng. Bánh vẫn nở mềm xốp. Bên trong rất là mềm luôn. Nó xốp xọp nó không có bị cứng đâu. Ăn trong ngày không hết mình cứ để yên, qua ngày hôm sau mình ăn vẫn ngon luôn á. Bánh vẫn mềm. Có cái đường ở bên ngoài á, ăn nó cũng ngọt đậm đà, thơm. Và nó không có bị hút dầu, cho nên là mình ăn mình không có thấy nó quá béo đâu. Làm xong á, thì các bạn để yên vậy. Nếu mà làm nhiều á, thì mình cho vào trong cái túi ni lông nha, buộc kín lại thì mình ăn được 2 ngày. Đến đây á, thì chúc các bạn ngon miệng với món bánh vòng rán đường đơn giản này nha. Đừng quên đăng ký kênh để nhận các video mỗi ngày, chia sẻ video ủng hộ kênh mình. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.